Giá vẫn còn nguyên.
vàng óng rồi đấy. May mắn là năm nay không bị thối. Nghỉ chút đi uống nước ạ. Chỗ này liệu được một bao chứ nhỉ? Đào xong rồi thì mới cho vào bao thôi. Củ này to thế nhỉ? Xem chắc là nặng khoảng 1 cân đấy. Chắc khoảng 1 cân đấy.
nhiều nó mới đầy vào. Đá thêm. Chú Diêu chở Hương phải không? Vâng. Anh lên hộ á? Nay chú bận chú nhờ anh lên chở hộ. Vâng vâng. Thế thì chờ em một tí nhá. Đường đẹp ấy nhỉ? Cũng bình thường thôi anh ạ. To phết đây. Anh chở một chuyến hay 2 chuyến đi? Chắc một chuyến rồi đó. Thế thì thôi em đóng luôn như này nhá. Có anh bê tí nhỉ? Vâng. Nó căng thế. Xong chưa? Xong rồi anh ạ. Thế mà chạy. Này chắc để vác. Được rồi ạ.
không anh? Cần em giữ xe không ạ? Giữ xe. Vâng. Rồi, ok đấy. Thế anh sẵn dây răn. Anh đỡ quán cô Hương hộ em nhé. Tí khác cũng cân phải không? Vâng. Rồi. Cô ơi, cô cần mình một cháu với ạ. Có cần nhấc
kiểu ống 27 gì. Dạ vâng. Đây kiểu ống 27 đây. Còn cái gì nữa, cái thu, có lấy cái thu nữa không nhỉ? Có Đây là lấy cái thu à? Thế đây 27 xuống đây là 27 xuống 34. Còn nếu mà lắp cái ống ngoài kia nó là ống 40 thì là cái này lấy 48 thôi là thu xuống thôi, cái ống 48 nó thu xuống thôi. Cái của nhà em nó đang như thế này thì là bây giờ em về lắp vào như này mà nó đi xuống dưới này. Vâng, thì em cần thêm một đoạn nhựa. Cần một đoạn nhựa này thì bây giờ cái đoạn nhựa đấy mình lấy khoảng tầm cái tường này nó cao khoảng tầm bao nhiêu phân thì đấy đây. Phải 1 mét em ạ. 1 mét thì mình lấy xuống 1 mét xong rồi mình lại mua một cái khử như thế này nữa rồi đi ngang sang. Vâng. Mình lắp cái dây thì bằng chôn đấy. Cái ống này nó phải làm đúng như thế chứ không phải được cạo uốn ra được, nó không như cái dây. Đấy. Đây. Tôi cắt cho em đoạn như thế này đấy, xong rồi như thế này là thành ra là nhà em phải mất 2 cái khử đấy. Vâng, đúng là 2 khử em. 2 cái khử như thế này, đấy một cái như thế này. Bây giờ cắt một ổ ống 34 phút ở đây cho em. Xong là còn cái ống 27 thì em cứ lấy, ví dụ như nhà em lấy 12 thì mình cắt dư lên 10 phân nữa để cắt lên 2 mẫu nối vào đây là được. Hai đầu em cầm này đi đánh cắt. Giờ anh lấy cái này ra đây, cái này về là tao chặt nó vào này, về đây là anh lắp ví dụ đây cho em nhé, rồi em về em khắc làm nhé. Đấy, còn cái mẫu ống 27 kia thì bây giờ cắt tới hơn 1 mét nữa đúng không? Vâng, đấy, anh cứ lấy cho em tầm khoảng 1 mét cũng được ạ. Cái này em về đầu này ở trên nhà em là cái đầu này là đầu nước ra nhé, là cầm cái đường nhà em nó như thế này, cái này làm ngược lại như thế này. Cái đầu này thì là cắt cái một tổ ở đây khoảng 5 phân thôi là nối ở đây. Đây bây giờ đấy em hình dung ra cái này chưa? Anh đấy lắp thành hình cho em rồi đấy, xong bây giờ anh ra kia anh cắt ống cho em là về là em làm, em phải rút hết những cái này ra xong là em làm lắp vào thôi. 12 mét này. Mét đúng không? Vâng. Là đi 796 nghìn chứ, 10 mét là 80 nghìn, 10 mét là bằng 80, 12 mét nữa là bằng 16 nghìn, nữa là bằng 96, cộng với 53. Một 49. Đây em ơi, em ơi. 49. Em này luôn đấy ạ. Ừ. Em ơi, giờ mua được có ly được một chuyến không?